Hi, xin chào tất cả các bạn. Và Việt Nguyễn đang đứng kế bên là hai cái chậu cúc mà nó đã tàn. Thì những cái chậu cúc này là hôm Tết mình đã trưng rồi các bạn. Thì nó cũng còn một vài bông như thế này. Và nhân đây thì mình sẽ chia sẻ đến tất cả các bạn. Việt Nguyễn sẽ cắt những cái nhánh cúc này và mình sẽ dăm xuống để cho nó sẽ ra rễ và nó tiếp tục những cái bông hoa mới. Và các bạn hỏi Việt Nguyễn rằng là liệu có lên hay không nha, có ra rễ và bén rễ lên cây hay không, thì Việt Nguyễn xin nói rằng là 100% là cái phần hoa cúc này Việt Nguyễn đã làm rất là nhiều lần và nó đã lên rễ và cây nó phát triển. Cho nên là cái phần nào mà nó phát triển và nó thành công thì mình mới chia sẻ đến tất cả các bạn. Còn nếu như nó không thành công là no, không bao giờ chia sẻ. Chia sẻ mà không đúng là không ổn với các bạn rồi. Và bây giờ mình bắt đầu thực hiện để không có làm mất nhiều thời gian của các bạn nha. Và bây giờ mình sẽ cắt những cái nhánh như thế này. Các bạn cũng không cần phải cắt sâu lắm ha, vì mình cắt sâu quá thì khi đó nó già thì nó cũng khó có phát triển mạnh. Mình chỉ cắt cái phần ở trên này thôi. Cái độ dài từ cái bông hoa xuống thì khoảng hơn một gang tay, tức là khoảng 4 tấc đó các bạn. Và mình cắt luôn cái nụ này, và như thế này là đủ rồi. Mình chỉ làm đại khái trước như thế này và để các bạn cùng xem ha. Bước tiếp theo là mình sẽ cắt những cái nhánh hoa cúc này. Bây giờ mình sẽ cắt nó như thế này các bạn. Thì nó dài khoảng như là 1 tấc ha, khoảng tầm 1 tấc hoặc hơn một chút cũng được nha các bạn. Việt Nguyễn sẽ giữ cái đọt và những cái nụ như thế này. Đây, một em trước, mình sẽ để qua một bên để các bạn cùng xem. Dĩ nhiên là trong một cái phạm vi nhỏ như thế này, Việt Nguyễn cũng không thể nào cắt và làm nhiều chậu để chia sẻ đến tất cả các bạn. Thì Việt Nguyễn chỉ làm 1-2 chậu để các bạn cùng thấy cái cách mà mình có thể thực hiện được thôi. Còn nếu mà làm một cái vườn hoa thì do cái không gian của Việt Nguyễn nó bé đó, cho nên là cũng không thể nào làm được nhiều để chia sẻ đến tất cả các bạn luôn. Mình bỏ cái phần hoa này đi vì nó cũng đã tàn rồi nè các bạn. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục cắt nó như thế này. Mình sẽ cắt luôn cả phần này luôn. Một chậu hoa cúc thì nó cũng rất là nhiều hoa. Và ở đây mình sẽ cắt 5 nhánh nha các bạn, để mình cho nó vào một cái chậu như thế này. Mình chỉ làm một chậu để chia sẻ trước đến tất cả các bạn cùng xem ha. Đây. Và các bạn lưu ý là mình sẽ cắt bỏ những cái lá bên dưới này đi nha. Mình không nên để lại. Khi mình dăm cành thì những cái lá này nó sẽ bị úng và cái gốc ở bên dưới này nó sẽ khó phát triển ha. Nên mình sẽ cắt bỏ những cái lá này đi. Nếu mình để thì nó sẽ bị úng cái gốc á, thì cái nhánh của mình nó có nguy cơ là nó sẽ chết, nó không có được phát triển được nhiều. Nên mình phải bỏ những cái gốc, những cái lá bên dưới này, và mình chỉ giữ lại như thế này thôi. Như thế này các bạn. Bỏ luôn phần này luôn. Bước tiếp theo nữa là mình sẽ sử dụng 1 lít nước. Mình cho nó vào một cái âu như thế này. Và mình sẽ cho cái phần hoa cúc mà mình đã cắt vào bên trong luôn. Khi mà mình cắt cành hoa cúc mà mình cho vào nước mình ngâm như thế này mà mình dăm xuống vào trong cái chậu thì cái tỷ lệ thành công nó rất là thấp luôn nha các bạn. Nên Việt Nguyễn sẽ sử dụng thêm cái phần phân Atonit này. Cái phần Atonit này nó sẽ hỗ trợ cho cái phần hoa cúc này nó sẽ nhanh bén rễ hơn. Và bước tiếp theo nữa là bây giờ mình sẽ cho cái phần phân Atonit này vào trong cái phần nước. 1 lít nước như thế này mình sẽ cho vào 2 giọt, 3 giọt, 4 giọt và 5 giọt. Sau khi mà mình cho cái phần phân Atonit này vào trong cái phần nước này rồi, bây giờ mình sẽ khuấy lên để cho cái phần nước này và cái phân nó được quyện với nhau hết. Bước tiếp theo là bây giờ mình sẽ để cái phần hoa cúc mình ngâm như thế này khoảng 2 tiếng nha các bạn. Thì thời gian mình ngâm khoảng 2 tiếng là được nha.
Và Việt Nguyễn sẽ để ở đây và chờ sau 2 tiếng mình sẽ lấy cái phần hoa cúc này ra mình dăm nha. Trong lúc mà mình chờ cái phần hoa cúc mà mình ngâm ở trong thuốc á, trong cái phần nước, thì bây giờ mình sẽ chuẩn bị cái phần đất. Thì đất ở đây là Việt Nguyễn sử dụng cái phân mà mình mua ở ngoài mấy cái tiệm hoa kiển á các bạn, đất sạch, rồi cho vào đây một ít, cho trấu vào trong này, mình sẽ trộn lên để cho cái phần đất này nó được tơi xốp luôn nha. Như thế này là được rồi. Mình không nên cho cái phần đất nó quá nhiều, vì khi đó mình tưới nước và tưới phân, nếu mình cho nhiều quá thì cái phần phân và nước nó sẽ bị trôi ra bên ngoài. Cho nên là Việt Nguyễn chỉ để như thế này và nó thụt xuống từ mặt đất cho tới cái mặt chậu này, nó khoảng 2 phân là được nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy ra và mình chia sẻ đến tất cả các bạn luôn. Khi mình dăm cái nhánh hoa cúc như thế này vào trong đất thì mình dăm nó khoảng 2 lóng tay nha tất cả các bạn. Khoảng này là được nha. Để Việt Nguyễn sẽ lấy ra và tiếp tục trồng xuống để các bạn cùng xem luôn. Mình trồng xuống khoảng 2 lóng tay. Các bạn thấy mà Tết người ta bán những cái chậu hoa cúc á, nó rất là nhiều ở trong một cái chậu lớn ha, nhiều cái cây nhỏ ở trong cái chậu lớn. Thì ở đây là mình cũng trồng nhiều cái cây nhỏ trong một cái chậu nhỏ như thế này. Người ta những cái chậu lớn thì người ta nhiều cây, còn mình trồng những cái chậu nhỏ như thế này thì mình cũng để nó khoảng 5-6 cây là vừa nha các bạn. Và ở đây là cái nhánh hoa mà nó có nụ sẵn luôn nè, mình sẽ cho nó vào và mình sẽ để xem là cái nụ này nó có tiếp tục phát triển trên cái chậu hoa mà mình đã dăm này không nha các bạn. Các bạn cũng đừng quên là đón video của Việt Nguyễn sau một quá trình đó là nó ra rễ và nó có phát triển cái nụ này nữa hay không nha. Còn một nhánh cuối cùng cho vào luôn, tức là cái chậu này mình sẽ dùng là 5 nhánh nha. Và bây giờ mình sẽ tưới nước cái phần phân mà mình đã ngâm này vào nha. Và bây giờ mình sẽ để nó vào một cái vị trí mát đến khi nó bén rễ thì tiếp tục Việt Nguyễn sẽ chia sẻ đến tất cả các bạn tiếp tục nữa nha. Và ở đây là cái chậu hoa cúc mà Việt Nguyễn đã trồng trước đó 20 ngày nè các bạn. Thì sau 20 ngày là những cái nhánh hoa cúc mà Việt Nguyễn chia sẻ dăm cành đến tất cả các bạn á, thì hôm nay nó đã nảy chồi ra rất là nhiều luôn nè. Và những cái nụ mà hôm mình cắt nó còn non, nó bé như thế này nè các bạn, hôm nay nó cũng đã trổ hoa rồi. Tuy nhiên là cái nụ hoa này nó cũng không có đẹp ha. Và mình có thể cắt bỏ cái phần hoa này đi để mình dưỡng những cái hoa mới này, cái bông của nó sẽ to hơn. Lúc mình dăm 5 cành và 5 cành nó đã phát triển là 100%, nó đã ra rễ hết tất cả các nhánh luôn, không có chết nhánh nào luôn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy cái phần nhánh hoa cúc mà mình đã dăm ra để các bạn cùng xem cái bộ rễ nó phát triển có mạnh hay không nha. Nếu như các bạn trồng ở nhà thì các bạn đừng có làm theo Việt Nguyễn. Mình cứ để như thế này, mình nhìn như thế này là mình đã biết cái cây nó phát triển và nó sẽ khỏe như thế nào rồi. Các bạn nhìn thấy những cái nhánh hoa cúc nó vươn lên rất là mạnh luôn nè. Nhưng mà do ở đây là Việt Nguyễn phải lấy ra để các bạn xem cái bộ rễ nó phát triển có mạnh và có nhiều hay không. Nếu bây giờ mà Việt Nguyễn không có lấy ra mà để chia sẻ đến tất cả các bạn á, thì các bạn không biết rằng là Việt Nguyễn có lấy cái nhánh khác nha, cắm vào trong này hay không nữa mới quan trọng chứ. Nhưng mà bây giờ là mình muốn chứng minh thật sự là cái bộ rễ nó phát triển như thế nào. Bây giờ mình sẽ lấy lên, bứng nó ra và chia sẻ đến tất cả các bạn luôn. Rất là nhiều rễ luôn. Mình lấy lên mình thấy nó cứng ngắt luôn ở dưới này, chết cha, bể cái chậu rồi. Nhưng mà không sao, lát nữa thay chậu mới. Chia sẻ đến tất cả các bạn xong rồi cho nó vào một cái chậu mới. Ù, cái bộ rễ nó bị đứt rễ, làm mạnh tay quá, đứt rễ quá trời luôn rồi. Đây các bạn, Việt Nguyễn làm mạnh tay quá, đứt rễ quá trời luôn rồi. Sấn vô ngay em tôi, sấn ngay cái bộ rễ của em tôi bên này làm đứt rễ luôn của người ta luôn rồi, chết cha rồi. Lấy ra nhúng vào trong nước
Mình muốn lấy lên để các bạn xem là cái bộ rễ nó như thế nào nha. Nếu không là các bạn nói rằng là Việt Nguyễn lấy cái nhánh cắm vào đó thì ai mà biết được. Mình nhâm lại để các bạn xem cái bộ rễ nó có nhiều hay không. Rất là nhiều luôn. Đây, rễ rất là tốt luôn. Quá trời rễ luôn nè các bạn. Sao tự nhiên đâu có cái miếng này vậy? Quá trời là rễ luôn. Hồi nãy lấy cái bay này sấn xuống mà nghe bị đứt rễ rồi. Là biết là mình bị sấn xuống bị sai rồi. Và ở đây là những cái nhánh hoa cúc mình dăm sau 20 ngày mà cái bộ rễ nó phát triển mạnh ghê chưa các bạn? Nhìn thích lắm luôn á. Và những cái chồi non nè, nó vươn lên, cực kỳ thích luôn. Lấy ra để các bạn xem cái bộ rễ nó như thế nào. Nếu như mà mình không lấy ra thì mình cũng không biết là nó có phát triển là nhiều rễ hay không. Và dĩ nhiên là tất cả các bạn cũng sẽ không tin rằng là Việt Nguyễn có trồng nó có ra rễ hay không nữa. Cho nên là mình phải lấy ra để chia sẻ đến tất cả các bạn luôn. Còn bây giờ mình sẽ cho nó vào chậu tiếp và mình sẽ dưỡng những cái nhánh hoa này và mình sẽ xịt phân bón thuốc cho nó, rồi nó sẽ thành một cái chậu hoa cúc nhiều hoa rực rỡ sắc màu luôn. Những cái chậu hoa như thế này là Việt Nguyễn đã làm 100% nó thành công thì Việt Nguyễn mới chia sẻ đến tất cả các bạn để các bạn cùng Việt Nguyễn thực hiện luôn ha. Chúc các bạn yêu thích những chậu hoa mà Việt Nguyễn chia sẻ được trồng từ nhánh thì cho Việt Nguyễn xin một cái đăng ký và một cái like, vì đó cũng là động lực để Việt Nguyễn có thể ra nhiều cái video tốt nhất để chia sẻ đến tất cả các bạn. Còn bây giờ mình xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Kính chúc tất cả các bạn và gia đình nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại.